các bạn. Thì ở đây mình có một cái con gà tre, con gà trống tre mà nó đã làm sẵn. Thì theo mình thấy á, trong gà các loại gà thì mình nghĩ chắc gà tre chắc cũng là một cái loại gà ngon. Rồi bây giờ mình sẽ đi làm cái món gà hấp muối sả. Gà hấp muối thì nó cũng tương đối dễ, còn bây giờ mình làm biến tấu một xíu là mình sẽ hấp cái muối sả ha. Nguyên liệu ở đây mình có là cái gì? Sả ở đây là mình cũng dùng một ít thôi, nhưng mà tại chỗ mình người ta bán nguyên bó cho nên mình phải mua một cái bó như thế này. Chỗ mình ta bán bó như thế này 10.000, người ta không có bán lẻ. Rồi gia vị thì mình cũng có muối, đường, bột ngọt, đơn giản thế thôi. Rồi đặc biệt ăn gà thì mình sẽ phải có cái lá chanh và cái nghệ là xíu nữa mình sẽ mài ra để mình làm cho cái mình phết lên gà để cho nó cái màu nó đẹp hơn. Không có cũng được. Chanh này thì mình làm với muối tiêu chanh. Còn hấp muối mình sẽ sử dụng cái muối hột. Ở đây mình sẽ có một ít muối, mình dùng mà không hết một bịch này đâu. Rồi bây giờ mình sẽ đi mình sắc sả và mài cái nghệ để mình phết lên cái con gà, rồi mình sẽ quay lại. Để một cái con gà mà sau khi mình làm xong á, nó có một cái tạo hình đẹp và một cái màu đẹp thì mình phải chuẩn bị cái bước ban đầu. Thì thường thường á mình sẽ xếp hình, và cái cách mình hay xếp người ta gọi đó là xếp bó cánh tiên. Thì cái nguyên con gà này người ta mổ một cái lỗ bụng ở dưới sau này như thế này, rồi mình sẽ thọt cái chân này, và đầu tiên mình sẽ thọt cái chân gà bẻ ngược lại, thọt vô cái lỗ này. Thì xếp này người ta có nhiều cách xếp. Xếp đơn giản nhất là như thế này. Còn cái cánh này bẻ ngược lên đây, cánh bên đây cũng bẻ ngược. Rồi tiếp theo nữa thì thường là con gà mình sẽ thấy là người ta sẽ cố định. Thì có nhiều cách cố định, người ta có thể dùng cái xiên, cái đũa, hay hoặc là cột dây, hay là như thế nào đó. Đấy là ra một cái hình nó cũng tương đối ổn. Rồi bây giờ mình sẽ sử dụng do mình hấp sả cho nên mình sẽ sử dụng luôn cả cái cây sả, mình xiên qua đây. Đó, xiên qua cái phần cánh này. Rồi mình sẽ sử dụng một cái sợi dây, nếu mình có dây lạc thì mình cột, hoặc là mình có bên đây mình sẽ làm xả luôn, cột nó lại. Đấy. Mình đã xếp được một cái hình. Okay. Rồi xíu nó hấp xong đó, mình sẽ chỉnh lại. Rồi tiếp theo á, để con gà nó có ra cái màu đẹp thì mình phải sử dụng cái màu của nghệ. Nên mình sẽ rưới lên. Cái phần này là cái củ nghệ hồi nãy mình sẽ mài ra, rưới lên cái da. Nếu mà gà mình luộc á, là mình luộc xong rồi mình pha cái nghệ với cái nước luộc gà mình rưới lên, nhưng mà cái này mình sẽ hấp cho nên mình sẽ rưới lên từ bây giờ luôn. Rưới lên một xíu là nó ngấm vô là nó đã có cái màu đẹp rồi. Rồi. Làm vậy, như vậy là nó đã đẹp rồi đó.
xíu nữa mình hấp lên nó sẽ có một cái màu vàng. Rồi tiếp theo nữa mình sẽ làm cái sả để mình ướp ở đây đó, mình ướp cho nó có cái mùi thơm thôi, chứ mình không để cho cái phần sả nó bám vào cái thịt, cho nên mình sắc cái này, mình sắc miếng cho nó to một xíu, sắc to không băm nhỏ lại. Sắc như thế này. Rồi mình đã sắc xong, giờ mình sẽ đi thêm gia vị vào đây rồi mình sẽ ướp gà thôi. Rồi bây giờ mình cũng đã có cái sả rồi. Sả mình nhớ mình sắc to to như thế này, tại vì mình xong rồi mình hấp xong rồi mình gạt cái sả ra để mình không ăn cái phần sả này, không để cho cái sả nó bám vô cái miếng thịt gà. Giờ mình sẽ cho vào đây một muỗng đường, nó bám một ít xíu, các gia vị nó sẽ bám một ít vào cái con gà, nó không có quá đậm đà. Rồi mình còn chấm muối tiêu chanh nữa, cho một xíu bột ngọt vào đây thôi, có 1/3 cái muỗng này, và một muỗng sữa chua muối. Rồi mình trộn đều lên, mình không có ướp cái này đậm đà quá, nhiều gia vị quá, tại vì phần thịt gà mình hấp xong mình sẽ chấm với cái muối tiêu chanh, lá chanh. Mình ướp một ít như thế này nó vào cái sả này, nó sẽ có một ít nó bám vào cái da gà là vừa. Rồi mình sẽ đi mình ướp lên con gà này, gắp lên mình ướp khoảng 10-15 phút, mình sẽ bắt đầu mình đi mình hấp cho nó bám đều cái phần sả. Một xíu nữa mình cũng sẽ bỏ vào chung để mình hấp luôn. Cho một ít vào cái bụng đó. Mình sẽ để đây khoảng 10-15 phút, mình bắt đầu mình sẽ đi đặt cái nồi hấp. Rồi để hấp muối á, thường người ta sẽ sử dụng một cái nồi đất, tại vì nếu mà sử dụng nồi inox hay là nồi nhôm ấy, thì cũng dễ bị hư cái nồi, nồi inox cũng dễ bị đen. Thì ở đây mình không có cái nồi đất, nhưng mà cho nên mình sẽ sử dụng cái giấy bạc để mình lót ở dưới cái đáy nồi. Mình lót ở dưới, thứ nhất là nó không bị hư cái nồi, thứ hai nó cũng dễ rửa nữa. Hấp xong cái phần muối cái mình đem lên mình rửa cái nồi đó là được. Nó có cái mình cho mình xé. Đấy, bây giờ mình đã lót 2 cái lớp giấy bạc. Tiếp theo mình sẽ rắc muối lên. Muối này mình phải sử dụng cái muối hột nha các bạn, không phải sử dụng cái muối bọt đâu. Này hơi nhiều rồi. Không sao. Đổ lên một lớp khoảng 2 cm là được. Rồi tiếp theo nữa là mình để tránh cái gà mình chạm vào cái muối á, mình sẽ sử dụng cái sả mình lót một lớp ở dưới, ít ở dưới này.
sẽ xếp cái con gà này vào nồi, xếp cho nó gọn gọn lại, rồi mình bắt đầu mình đi mình hấp thôi. Hy vọng là nó vừa. Đây. Phủ cái lớp sả lên. Bây giờ mình đã xếp cái con gà này nó vào nồi rồi. Rồi bây giờ mình các bạn chú ý là mình phải xếp sao cho nó gọn để mình đậy cái nắp lại và nó cho nó kín với cái nồi. Thì mình cái này mình chủ yếu mình chín bằng cái hơi. Rồi bây giờ mình đã bắt cái nồi gà của mình lên bếp. Các bạn nhớ là mình hấp gà mình phải để lửa thiệt là nhỏ. Ở đây ví dụ như bếp của mình để lửa 100 thôi. Tại vì nếu mình để cái lửa to á, khả năng là nó cháy, nó chín cái phần da ngoài trước và quá chín, trong khi cái phần ở trong á, thì nó lại không chín. Còn trong quá trình hấp gà mình không có mở nắp ra. Bây giờ mình sẽ đậy cái nắp lại và mình hấp. Thì gà này hấp theo kinh nghiệm của mình khoảng từ 40 đến 50 phút là vừa nha các bạn. Còn gà ví dụ như gà luộc mình làm luộc lửa tăm thì nó tầm 1 tiếng rưỡi thì nó mới ngon. Còn gà thì chắc khoảng tầm 40-50 phút thôi. Giờ mình sẽ đậy nắp lại và mình hấp thôi. Các bạn nhớ đậy nắp kín nha, nếu mà nó không kín thì mình kiếm đồ gì đó mình dằn lại. Để tại vì này nó chín bằng hơi. Hồi nãy giờ mình hấp cũng được khoảng 40 phút rồi các bạn. Bây giờ mình sẽ mở ra mình kiểm tra thử xem. Đấy. Có một cái mùi rất là thơm, cái màu nó cũng đẹp. Thì mình là quay sang mình nhìn thấy cái chỗ này nó có cái nước giống như cái huyết nó chảy ra. Bây giờ mình lấy cái đầu mình xôm thử là nó chín chưa nha. Mình giờ mình dùng một cái xiên này để mình xôm thử. Không thấy có máu, nó chảy cái nước ra nên mình nghĩ là nó đã chín rồi. Nhưng mà để an toàn, để chắc chắn á, thì mình sẽ chắc này mình để thêm khoảng 20 phút nữa nha các bạn. Để mình trong cái trường hợp á nó chín ở ngoài nhưng mà phần ở trong nó chưa chín. Đặc biệt là nếu mà các bạn mua gà về mà để trong tủ lạnh làm thì cẩn thận. Mình nhiều thỉnh thoảng mình cũng sơ ý mình làm mình xong cái phần chín ở ngoài nhưng mà lúc banh ra thì nó lại còn cả máu. Bây giờ mình sẽ đậy nắp lại, mình tiếp tục mình hấp thôi. Rồi bây giờ mình sau khi mình hấp thêm khoảng 20 phút nữa thì bây giờ mình xôm thử. Này nó mềm rồi, mình nghĩ này là nó đã chín rồi các bạn. Giờ mình sẽ tắt lửa và mình nhắc xuống thôi. Đứng đây cảm nhận nó rất là thơm cái mùi sả. Nhưng mà cái phần sả này á, là mình không có ăn. Nếu ai thích ăn cũng được. Còn mình gạt đi. Chỉ lấy cái phần con gà ra thôi. Còn cái nồi này mình chỉ kéo cái xíu mình lấy giấy bạc lên, mình tách lên rồi mình đem mình đi rửa thôi. Rất là đơn giản, rất là dễ rửa ha. Nếu mình không có cái giấy bạc thì mình không có nên làm cái nồi inox như thế này. Tại vì cái nồi nhôm hoặc nồi inox mình hấp với muối như vậy dễ hư cái nồi hoặc là nó đen cái đáy nồi. Đối với cái gà hấp muối á, cái màu như thế này cũng đã được rồi. Còn nếu mà các bạn muốn cái màu nó đẹp hơn nữa thì sử dụng cái nước nghệ phết lên thêm. Thì ban đầu mình cũng có phết một ít cái nước nghệ lên trên con gà này rồi. Rồi mình để nguội nguội thì mình sẽ xé ra thôi. Xé hoặc chặt theo phong cách của người miền Nam mình thì mình sẽ xé ra thôi. Thì ông bà ta ngày xưa có một cái câu rất là hay để ghi dạy con cháu, đó là con gà cục tát lá chanh.
Thì ăn gà thì mình phải có cái lá chanh, nếu mà thiếu cái lá chanh thì nó rất là vô vị, nó không có, nói chung là ăn gà thiếu lá chanh nó sẽ cảm giác như thiếu một cái gì đó rất là quan trọng nha các bạn. Thì ban đầu con gà của mình xếp với cách xếp mình gọi nó là xếp cánh tiên. Gà xếp cánh tiên đó, thì sau khi mình hấp hoặc mình luộc thì nhìn ra con gà này nó, cho mình làm trong cái nồi nó hơi chật cho nên nó cũng nhìn không đẹp lắm, nhưng mà cơ bản là nó cũng ra một cái hình cũng tương đối là ổn. Thì đối với gà luộc mình làm cái cách này nó đẹp để mình có thể mà ngày Tết ngày lễ rồi mình cúng đó. Bạn thấy con gà của mình, rồi bây giờ mình sẽ đi mình cắt con gà này ra rồi mình ăn thôi. Tại vì con gà tre này nó cũng bé mà mình đi mình chặt nó cũng không đẹp lắm cho nên mình sẽ cắt cái đầu ra. Nếu mình mang bao tay thì mình sẽ xé cho nó dễ. Rồi bên cạnh cái phần lá chanh mình trong cái muối tiêu chanh á, mình cũng cắt lên đây một xíu cái lá chanh cho nó thơm nha các bạn. Cái gà này mình cũng vừa xé xong. Thì cái món này á mình thấy cái mùa trời lạnh lạnh như thế này ăn cơm hay là làm mồi nhâm nhi cũng đều rất là ngon ha. Rồi cái món gà của mình đến đây cũng là kết thúc. Mình hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo nhé.